Chào mọi người nha. Hôm nay mình có cái tình trạng cái em trai này bị bệnh mọi người, nên bữa nay mình đăng clip này cho mọi người, ai mà có thầy nào hay á thì chỉ hộ cho em trai, giúp đỡ cho em trai này. Bệnh tâm thần này không phải nha, tại vì đi có vô nhiều bệnh viện tâm thần là người ta nói là không có biết ra bệnh gì luôn, kiểm tra bệnh là người ta bác sĩ không biết luôn, mà cũng đi nhiều thầy mà những thầy không cao tay ắng thì chị chạy luôn nha, không có chị hết, phải đang kiếm thầy cao tay ắng. Xin mọi cộng đồng mạng giúp cho em trai này nha. Em trai này ở tổ 12 ấp 4 xã My Long, huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp nha mọi người. Xin cộng đồng mạng hãy chia sẻ và chỉ cho mấy ông thầy hay thì cao tay ắng hơn đi chị, cho em cho mau hết bệnh nha, có vợ có con rồi nha. Số điện thoại của người thân của nhà này là 07 04 73 76 23. Cái này là bị năm trước phải không cô? Năm trước Là đi trị bệnh rồi bác sĩ nói là chạy luôn hay gì? bác sĩ nó không chạy, đưa thuốc hoài và gì Dạ. uống nó bò nó lết. Bò lết luôn. Uống thuốc thì bò lết, còn không uống thì không có bò lết. Đi ỉa đái còn không biết nữa. Bệnh này là ngộ ta. Bệnh về là uống thuốc mà bò lết, còn không uống là đi bình thường. Đi bình thường, đi mà cũng yếu, giờ hay yếu đi té. Là đi khám mấy bệnh viện là chạy hết trơn, bác sĩ không biết bệnh gì phải không? Không biết, nói chẩn đoán nó về kinh chứ mà, dạ. mà uống thuốc thì nó bò nó lết không. Dạ. Đây là mẹ của em trai này nha. Còn đi thầy thì thầy nói bị dông với bị ông bà. Dạ. Mà cũng nhiều lắm, mà ai kêu gì cúng cái nấy mà dạ. cũng không hết nữa, cũng tương cũng dạ. điền giấy cũng không hết nữa. Phước chủ mai thầy thôi, để cho cộng đồng mạng giúp đỡ cho em trai này, có thầy nào hay chị giúp em trai này. Cũng một lần 2-3 triệu 3-4 triệu cũng tội nghiệp, hết tiền hết bạc luôn, không có còn tiền. Tội nghiệp lắm mọi người ơi. Vì em trai này lúc trước cũng còn đất ruộng vườn đồ nhiều lắm nha, rồi em trai này bệnh tới mấy năm nay chị mà không hết đó. Em trai nói chuyện không được luôn mọi người ơi, tội nghiệp em trai lắm. Người mẹ thì tối ngày buồn rầu hoài luôn mọi người. Thì xin mọi người cộng đồng mạng hãy chị giúp em trai này giùm cho người mẹ này ha. Giờ đi nhiều chỗ lắm mà không có biết chỗ nào hết chứ, đi nhiều thầy lắm mà chạy nhiều lắm. Đi ở đây không chứ có đi người ta dẫn đi lên núi cúng cũng không hết. Cúng cũng hết này, chắc thì mai mốt thì cộng đồng mạng chỉ cũng có thầy hay vô thôi. Còn đây là người cha của em, đây là người cha của em. Gia đình cũng đang cơm. Tội nghiệp đó mọi người ơi, mọi người hãy giúp đỡ hoàn cảnh cho em trai nha. Số điện thoại của người mẹ là 07 04 73 76 23, ở tổ 12 ấp 4 xã My Long, huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp nha mọi người. Em giờ là nằm gì không nè mọi người ơi, phải dây xích bự gì mới được, chứ dây xích nhỏ là em trai mà mỗi lần mà người mẹ mà đi làm gì á, không ai nhà là lấy đồ cưa cắt rồi bỏ trốn đi nha. Có nhà thì không đi, Có nhà là không đi đâu hết á. Giờ gì nè mà ai thì cũng biết, nhưng mà không phải là quên dòng họ, nghe nói là nhớ hết trơn, biết hết á, rồi nói không được cái gì hết á. Ăn cũng ăn cháo được chứ. Hiền lắm nha mọi người, không có quậy phá vậy, không có hung dữ gì trơn, hiền khô à nha mọi người. Đây đi nhỏ đi. Nhờ anh Liêm, anh Liêm, anh Liêm, anh nói anh Liêm nói lớn rồi, anh Liêm nè, nói giờ nói gì tao phải giờ. Khỏe không gần, khỏe không, khỏe không, khỏe không hả? Không hả? Khỏe. Không khỏe hả? Ăn cơm chưa? Ăn cơm chưa?
nói chưa? Ăn bánh. Nói. Ăn bánh. Nói. Nói đừng có nút nát nè. Ăn bánh. Nói không nói đến gì tao quay tao chỉ bệnh cho. Năm trước tình hình là ổn nha, tự nhiên cái bệnh rồi nói không được luôn. Rồi đi bác sĩ thì bác sĩ chạy rồi, bác sĩ không biết bệnh gì luôn. Nhờ cô bác với những mấy ông thầy nào cao tay ắn thì giúp cho em trai này trị bệnh á. Tên gì rồi quên này? Tên em trai tên Quỳnh Thanh Phong nha mọi người. Hiền lắm, hiền khô à, không làm không gì ai hết á. Giờ nói năng gì không được trơn. Đi không được luôn nữa. Đi cũng không được luôn, mà mỗi lần mà buộc tháo dây xích ra được chạy trốn, đi hết đầu này tới đầu kia. Mà dòng họ là ai cũng còn nhớ trơn nha, không có quên. Hoàn cảnh thì nhà thì cũng nghèo lắm nha, tội nghiệp em trai. Thì giờ tháo ra cho nó đi, Rồi để kêu người nhà tháo dây xích để kêu em trai em đi thử. Kêu đâu kêu đi gán đi thứ coi. Coi những người thầy người ta coi được, người ta biết người ta trị. Cứ ớ vậy thôi mọi người ơi. Dùng cây gậy đó. Mấy bệnh là phát bệnh là bác sĩ không biết bệnh gì luôn nha. Như có người hành người dựa đó. Đi nhiều chỗ rồi mà kiếm mà thầy cao tay ắn hơn mới được. Mấy ông thầy kia là chạy luôn. con bây giờ